Chào các bạn nhé. Mình chia sẻ cái cách kết nối hai cái ống dây. Nếu mà mình nối theo cái kiểu thông thường như thế này thì cũng rất là khó ha. Mình phải thêm một cái ống dây như thế này cũng không được. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn. Nếu như trường hợp này các bạn làm như thế này để kết nối thì cũng không có ok nha. Đây, mình sẽ làm phương pháp này. Làm dày cũng không được. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách kết nối hai cái loại ống dây như thế này cùng cái cỡ ha. Rồi các bạn dùng kéo, các bạn cắt đó, các bạn cắt như thế này cho mình ha. Đó, mình sẽ chỉnh lại chút xíu. Rồi